nhãn xúc như mộng hoàn toàn không có tự tánh nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc như mộng hoàn toàn không có tự tánh nhãn xúc như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như mộng hoàn toàn không có tự tánh các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên Sanh ra như mộng, hoàn toàn không có tự tánh. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như tiếng vang, như ảnh tượng, như bóng sáng, như bóng nắng, như trò huyễn, như ảo thành, như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh. Các thọ do nhĩ tí thể thân ý xúc làm duyên sanh ra như tiếng vang cho đến như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh địa giới như mộng hoàn toàn không có tự tánh thủy hỏa phong không thức giới như mộng hoàn toàn không có tự tánh địa giới như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh thủy hỏa phong không thức giới như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh nhân duyên như mộng hoàn toàn không có tự tánh đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên như mộng hoàn toàn không có tự tánh nhân duyên như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh pháp từ duyên xanh như mộng, hoàn toàn không có tự tánh, như tiếng vang, như ảnh tượng, như bóng sáng, như bóng nắng, như trò huyễn, như ảo thành, như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh, vô minh như mộng, hoàn toàn không có tự tánh, hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc, thọ, ái, thủ, hữu sanh, lão từng, sầu, than khổ, yêu não, như mộng, hoàn toàn không có tự tánh vô minh như tiếng vang, như ảnh tượng, như bóng sáng, như bóng nắng, như trò huyễn, như ảo thành, như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh, hành cho đến lão tử, sầu, than khổ, yêu não, như tiếng vang cho đến như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh pháp hữu lậu như mộng hoàn toàn không có tự tánh pháp vô lậu như mộng hoàn toàn không có tự tánh pháp hữu lậu như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh pháp vô lậu như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh pháp hữu vi như mộng hoàn toàn không có tự tánh pháp vô vi như mộng hoàn toàn không có tự tánh pháp hữu vi như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh pháp vô vi như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh